Lẽ ra thì mình sẽ không quay lại châu Âu nữa, bởi vì nó vừa xa lại vừa tốn kém. Nhưng riêng nước Pháp thì khác. Từ tháp Eiffel, nước hoa cho đến bóng đá, có một sức hút rất khó giải thích. Và đặc biệt là có nhiều thứ ở Việt Nam á lại mang dấu ấn từ Pháp, từ kiến trúc cho đến các món ăn. Nên bây giờ mình sẽ sửa soạn hành lý và đi đến nước Pháp nha. Bây giờ đang là 9 giờ 30 tối và sân bay vẫn đông như mọi khi. Ok, còn bây giờ thì đưa cái vé và lên máy bay thôi. Tạm biệt Việt Nam, đến lúc đi Pháp rồi mọi người ơi. Ở trên máy bay thì họ cho mình là gối, mền và tai nghe, bởi vì chuyến bay này là khá dài á. Đang ngủ một hồi thì mình thấy mấy bà chị tiếp viên đang phát cái gì đó, nhìn y hệt như menu đám cưới. Sau đó thì bà đẩy cái xe lại rồi phát cho mình một cái khay đồ ăn từ thiện như thế này nè. Không hề có cơm nha, cái này là khoai tây. Thôi thì tập ăn cho quen đi, tại vì qua Pháp cũng có cơm đâu mà ăn. Và sau nhiều tiếng bay thì mọi người đã ngủ sạch, còn mình thì cũng y vậy luôn. Và cuối cùng thì mình cũng tới, nhưng không phải là tới Pháp mà là tới sân bay Dubai nha. Thật sự là mình không muốn tới đây đâu, nhưng mà do là mình đã đặt vé từ trước rồi. Như các bạn cũng đã biết là đang có chiến tranh Iran nha. Khi mà Iran từng phóng tên lửa làm hư hại sân bay, có trường hợp còn làm 4 người bị thương. Bây giờ mình phải ở đây chờ đợi là 3 tiếng nữa mới được bay tiếp nha. Đúng là hành trình đến Pháp không bao giờ là dễ dàng. Sau bao nhiêu chịu đựng về tâm lý và cả tinh thần nữa thì mình đã lên được máy bay rồi nha. Mừng hết sức luôn. Nhưng có một điều mình quên, đó chính là tiếp tục bay lâu nữa rồi. Sao mà xa dữ vậy? Vì mình đã ngủ nhiều rồi nên bây giờ khó ngủ cực kỳ. Ở đây có cả tay bấm chơi game nữa nè, hiện đại dưới trời. Mình chơi game đốt thời gian cũng ok, nhưng mà nội dung game hơi chán. Vì mình không còn khả năng để ngủ nữa nên mình cảm nhận là thời gian trôi qua rất là chậm luôn. Nhìn chị gái bên kia ngủ đã ghê, ước gì mình cũng được như vậy. Thời gian lại tiếp tục trôi đi, còn mình thì tỉnh như ruồi. Ơi, một cái hình bóng quen thuộc. Lần này thì mình nhận được menu đám giỗ, còn đây là đồ ăn của mình. Tèn ten. Trời đất, lại là khoai tây nữa hả? Kiểu này mà xong chuyến bay chắc là anti fan khoai tây luôn quá. Chưa bao giờ mà mình thấy yêu cơm đến như vậy. Bây giờ là mình nghe hơi hơi nhức đầu rồi. Các bạn có thể tưởng tượng là bị nhốt trong một cái lồng sắt khổng lồ trong vòng mấy chục tiếng là biết liền luôn rồi. Vì mình không thể ngủ thêm được nên bây giờ thì đi tham quan ha. Đứng ở đây múa múa như thằng khùng để đốt thời gian. Tiếp theo là tham quan nhà vệ sinh. Chắc là do không gian nó nhỏ quá. Và cuối cùng sau một hành trình dài thì mình cũng đã tới rồi. Nước Pháp. Cảm giác của mình khi được rời khỏi máy bay y như được ra tù vậy đó. Cảm nhận đầu tiên của mình về nơi đây là rất là khác biệt luôn á. Tất cả biển hiệu ở sân bay đều có phiên âm tiếng Trung. Rồi bây giờ thì mình ra ngoài xem thử nè. Wow, có những chỗ thì ổn, một số chỗ thì hơi 3 chấm nha. Rồi bây giờ thì mình sẽ bắt tàu vào trung tâm xem thử như thế nào. Hello. Mấy đứa nhóc ở đây nó thân thiện dữ trời. Quá là hồi hộp luôn. Không biết ở trung tâm Paris sẽ ra sao. Hy vọng là mọi thứ sẽ như mình nghĩ. Và sau khi vào tới trung tâm á thì mình cảm thấy bị bất ngờ. Tình trạng vé bậy trên cả xe bus và tàu điện luôn. Ngay cả chỗ mình đứng như thế này cũng nồng nặc mùi nước tiểu luôn. Oh my god, khác xa so với những gì mình nghĩ về Paris. Thôi thì tạm quên cái đó đi. Bây giờ thì mình sẽ đi ăn sáng và gọi thử món bánh mì ốp la, xem có khác Việt Nam hay không nha. Nhìn thì có vẻ đơn giản, nhưng mà cái giá thì hơi Dubai. Không hề giống như Việt Nam. Bánh mì này nó là bánh mì sandwich á, cái người ta nướng cho giòn lên. Ăn bằng dao nĩa luôn hả? Ngầu dưới trời. Mình cắt ra thì thấy lòng đào luôn. Quá đẹp. Chắc là cách ăn như Việt Nam thôi ha. Thêm miếng tiêu vào. Ok dưới trời. Cái bánh mì này nè, nó nướng giòn cực kỳ và nó cứng ngắc luôn á. Nếu mà dùng bánh mì Việt Nam ăn với bánh mì ốp la thì vẫn ngon hơn. Cái này mình cho là 8 điểm. Tuy nhiên có một cái lạ là tại sao lại ăn với thịt xông khói ta. Để thử xem. Y như là thịt nạc heo á mọi người. Hơi ngán. Nói chung là bánh mì ăn với ốp la vẫn là ok nhất. Qua bao nhiêu kiếp nạn thì được ăn cái này xứng đáng thật sự. Tuy nhiên á, còn rất là nhiều món ngon luôn á. Bây giờ chúng ta ăn cái này xong rồi đi khám phá tiếp nha. Và nơi mà mình muốn đến tiếp theo đó chắc chắn rồi, chính là tháp Paris. À nhầm, tháp Eiffel nha. Ở Việt Nam người ta hay gọi là tháp Paris, nhưng mà nguyên cái thành phố này nè là thành phố Paris. Wow, công nhận ở ngoài đời nó to thật sự luôn á. Mà cái máy quay của mình nó không hởi. Gán lên bạn. Rồi ok.
Theo như mình tìm hiểu á là có thể leo lên được. Wow, bây giờ mình kiếm chỗ mua vé đi lên thử nha. Các bạn à, thật sự thì mình cũng có ước mơ á. Ồ, ông nông leo rào luôn kìa. Biết sao không? Đông người quá, đông cực kỳ luôn. Tức là không phải muốn lên được cái tháp này là lên đâu, mà là phải mua vé. Khúc này là mình và những người xếp hàng cảm thấy khó hiểu vì hết ông chú leo rào, rồi sau đó tới ông anh mở cửa cho người nhà ông vô. Trong khi cái lối đi này chỉ dành cho người tàn tật rồi khiếm khuyết các kiểu thôi. Người ta phải xếp hàng dài dài đằng kia kìa. Thay vì bỏ ra 2 đến 3 tiếng để xếp hàng thì bây giờ mình sẽ đi vòng vòng chân tháp xem mọi người làm cái gì nha. Chủ yếu là chụp ảnh rồi nằm phơi nắng cho đen da chơi nha. Hồi nãy giờ mình đi vòng vòng ở đây nè, mình phát hiện ra một ổ lừa đảo luôn. Đầu tiên là mấy ông bán mô hình tháp, rồi bán đồ này nọ y như vỉa hè Việt Nam vậy á. Mấy ông này thì không có lừa, chỉ bán giá hơi hơi trên mây thôi. Còn phía bên đây là mấy con bồ câu hạnh phúc đang được bà cô cho ăn. Khi mình đi ngang qua thì bà hỏi là mình muốn cho bồ câu ăn hay không. Mình mà nhận bánh mì của bà để cho ăn là bị tính tiền liền luôn á. Còn cái này thì mới dữ nè, mấy bà chị này là đi vòng vòng quanh tháp đi xin chữ ký. Ai mà lỡ ký vào rồi là bà đòi tiền liền luôn á. Còn phía bên đây á thì mới là quầy lưu niệm hợp pháp nha mọi người, không có bị công an dí. Còn mấy ông kia là có công an là chạy hết à. Còn cái này sao chạy? Có bánh xe này. Ủa, không có làm gì nha, em không làm gì nha anh ơi, để em dắt lại cho anh. Theo như mình thấy á, những đồ lưu niệm ở đây á gần như là giống 99% mấy ông bán dạo bán. Mình nghĩ là mấy ông nó mua ở đây nè, sau đó ra bên kia bán. Tại vì mình đem tặng tay mà, phải bán giá cao chứ. Cái đó mấy ông nói chứ không phải là mình nha. Kế bên cái tháp Eiffel đó mọi người thì có một cái dòng sông gọi là dòng sông Sen, thuyền chở quá trời người đi tham quan luôn kìa. Ở thời điểm hiện tại thì nhìn nó sạch sẽ như vậy thôi, chứ trong quá khứ thì nó từng rất là ô nhiễm luôn á, đến mức mà mấy con cá ở dưới còn không sống nổi nữa. Và chính phủ đã phải bỏ ra hàng tỷ euro để làm sạch dòng sông, chỉ để giúp cho nó được như hiện tại mà mọi người thấy. Người ta hay nói là đường phố ở bên Pháp á rất là khai luôn, và đúng như vậy luôn mọi người ơi. Đây là cái phía gọi là bức tường của chân cầu á. Nè các bạn thấy là những cái vệt như thế này nè, là những cái vệt nước tiểu của người ta để lại á, chứ hiện tại đâu có mưa đâu. Còn phía trên đây á, con khứa nó uống nước xong á, cái nhét lại ly giấy ở đây, dễ thương chưa? Mình biết tại sao người ta lại tiểu đường rồi. Như ở đây là có một cái nhà vệ sinh gọi là công cộng nè. Oh my god, 2 euro 2 lần á. Nhưng mà bất ngờ chưa, quy đổi là 60k cho một lần đi vệ sinh. Đó là lý do tại sao tiểu đường lại nhiều như vậy. Mình để ý có vẻ như là người Pháp không tin tưởng lẫn nhau hay sao á. Ví dụ như là cái dịch vụ xe bus á. Đó, bây giờ là xe bus nó đang tới luôn nè. Mình lên xe bus á là mình sẽ quẹt vô cái này. Khi mà quẹt xong thì nó xác nhận là mình đã có vé nha. Mình đã làm tất cả mọi thứ, nói chung là trả tiền luôn rồi. Nhưng mà chút xíu nữa là sẽ có một số ông sóc vé nha. Họ sẽ lên ngẫu nhiên một số chuyến xe bus để bắt những người đi mà không có vé. Ai mà không có là bị phạt tiền liền. Họ xét 2 lần, có khi là 3 lần luôn á. Hồi nãy giờ là mình lướt TikTok á, mình nghe nói có cái món ốc ăn rất là ngon luôn. Nên bây giờ là mình sẽ bắt cái tàu điện rồi nè, đi đến chỗ ăn ốc nha. Wow, gần dưới vậy ta. Đi tàu điện ở đây thì giá khoảng 32 euro cho 5 ngày mình ở đây. Nói chung là giá không mắc, cũng không rẻ. Và ở đây thì được cái là không có cướp giật nha mọi người. Chứ đi xe bus á, nguy hiểm lắm. Mới đầu mình hồn nhiên mình không biết, mình cứ để cái túi nó hơi khơi như thế này nè. Nó mở rồi nó giật một phát là xong khỏi về nước luôn. Mắc bách bo á mọi người. Hồi nãy đến giờ á, mình đi ngoài đường mình thấy khát nước quá mà tự nhiên ghiền Coca. Và mình phát hiện một điều á, là bên Pháp á, Coca mắc kinh khủng luôn, 6 euro một chai. Tại vì có cái vụ mà người ta béo phì nhiều quá, nó sẽ đánh thuế nước ngọt. Đúng là Coca-Cola có cái hay ha mọi người, mỗi nước uống mỗi khác nhau. Bên Pháp uống lạc nhách à, còn tự nhiên họ lại cho mình một chai như thế này. Theo kinh nghiệm của mình á, chắc chắn chai này tính tiền. Cái này là nước lọc nha mọi người. Theo như gợi ý của mọi người á, là mình phải ăn món này, ốc sên. Oh my god, Việt Nam không bao giờ có ai ăn ốc sên hết á. Và sau khi gọi cái dĩa này á, họ cho mình một rổ bánh mì như thế này. Theo kinh nghiệm của mình, cũng tính tiền luôn. Đầu đầy sạn luôn nè, lắc lắc nè. Lợp cọp luôn á, làm sao dụ được Hướng. Không ăn. Một con ốc như thế này, bên trong nó xanh lè luôn á. Oh my god, sao nó đen thui vậy? Thôi được rồi, tin tưởng đầu bếp đi. Oh my god. Thôi được rồi, bữa ăn của mình kết thúc tại đây. Ủa? Giỡn chứ, chưa tính tiền mà. Bây giờ mình đánh giá thiệt nè. Cái xanh xanh đó là bơ, tỏi, mùi tây gì đồ á. Nhưng mà họ làm như vậy để dành mình quên đi cái mùi á mọi người. Thật sự mà nói thì cái gu ăn uống của người Pháp khá là lạ luôn á. Mình đánh giá là thịt ốc này không ngon. Cảm giác nó y như là ốc sên vậy. À quên, nó là ốc sên mà. Ốc này người ta còn ăn kèm là bánh mì que nữa. Chấm thử cái sốt bơ tỏi tùm lum tùm la này xem sao.
Được. Nếu bạn nghĩ rằng là chỉ có món ốc như vậy thôi thì chưa hết đâu, vì sắp tới đây sẽ có nhiều món như vậy lắm. What? Nên nhớ xem hết video nha. Sau một hồi di chuyển thì mình đang có mặt tại một cái nghĩa trang Pháp mọi người. Nhìn mấy cái mộ ở đây khá là đẹp luôn. Và không phải ngẫu nhiên mà mình đến đây đâu. Tại vì bên kia á, có một cái mộ của Hoàng đế Bảo Đại. Vừa đi vào trong á là mình phát hiện ra mộ của ổng liền luôn. Tại vì ở đây người ta chủ yếu là mộ trắng, xi măng đá này nọ. Thông tin trên đây là Hoàng đế Việt Nam Bảo Đại. Ở đây mình thấy là có đốt nhang luôn nha. Đúng phong cách Việt Nam luôn. Sau khi hối vị cũng như là bị phế truất thì ổng sống ở bên Pháp luôn nha. Tính ra thì khu nghĩa trang này rộng ghê luôn. Có cả view tháp Eiffel nữa nè. Đây có vẻ như không phải là nghĩa trang bình thường đâu mọi người. Ví dụ ở đây là một cái mộ của công chúa Layla. Theo như mình tìm hiểu á, thì vị công chúa này từng sống ở Iran. Khi mà gia đình của bả bị lật đổ á, thì bả sống lưu vong ở bên châu Âu. Và hiện tại là mắc ở bên Pháp nha. Ở bên Pháp á, trời nắng lâu cực kỳ mọi người ơi. Và cho các bạn đón ha, bây giờ là mấy giờ? 6 giờ 40 nha. What the hell? 6 giờ 40 mà mình tưởng đâu khoảng tầm 2 giờ chiều. Mọi người ơi, mình thấy ở trên trời á có cái vệt gì mà giống tên lửa ghê luôn á. Không lẽ bây giờ là các nước đang giao lưu tên lửa ta? Ghê quá. Người ta nói là đi Pháp á mọi người là phải ăn món bò bít tết, vì nó là niềm cảm hứng để ông bà ta sáng tạo ra món bò né nha. Còn đây là dĩa bít tết của mình. Ở trên sẽ có một cái trứng, lại tiếp tục là trứng lòng đào nữa. Dở cái trứng lên sẽ có bò và một đống rau luôn. Ủa, cái này là bò bằm mà. Tiệm này có vẻ như là không có bán bò nguyên miếng. Thật sự thì bò né ở Việt Nam á cũng có một số ít tiệm á là dùng bò bằm. Bò hơi lạc, nó không có đậm đà như là bò né Việt Nam đâu. Bây giờ thì mình ăn thử miếng trứng, quất thì miếng xà lách. Tóm lại là bò, trứng và rau đều lạc như nhau hết á. Tiểu nhị cho một cái chén muối. Muối đây. Ổn hơn rồi nha mọi người. Thật sự là đồ ăn của Pháp quá lạc. Oh my god, sau khi mình ăn xong á, cái gì cơ? 7 giờ 40 mà vẫn còn nắng khiếp luôn á. Rồi khi nào trời sẽ tối đây? Khi mà đi ngoài đường thì mình để ý là có rất là nhiều người châu Phi luôn. Và sau khi tìm hiểu thì mình mới biết nước Pháp có chính sách nhập cư dành cho người châu Phi nha. Kiểu như để giúp thiếu hụt lao động này nọ. Nên bây giờ ở trên đường mình thấy quá là nhiều người châu Phi luôn. Cứ tưởng đâu là đi lộn nước. Và sau một hồi thì đã đến 8 giờ 50. Các hàng quán bên đường thì đã bắt đầu lên đèn rồi nè. Nhìn cái trời như thế này thì vẫn còn ánh sáng le lói. Chắc giống như là Việt Nam lúc khoảng tầm 5 giờ rưỡi 6 giờ chiều. Hiện tại là mình đang đứng trước một cái gọi là Khải Hoàn Môn nha. Mình hay xem thời sự á mọi người. Thấy cái cổng này hoài à, nhưng mà lần đầu tiên thấy ngoài đời. Cái này được Hoàng đế Napoleon kêu xây dựng nha. Và xây hơi bị lâu á, 30 năm mới xong. Đến lúc mà đế chế của ổng sụp đổ luôn á, mà còn xây chưa xong nữa. Còn phía bên đây á mới chắc này mọi người. Đây là ngọn lửa vĩnh cửu nha, được cháy từ năm 1923 tới giờ. Wow, 103 năm. Và ở bên dưới á có chôn một người nha, một người duy nhất thôi, gọi là chiến sĩ vô danh. Chôn một người để đại diện cho nhiều người. Và mọi người đến đây viếng thăm này nọ á. Bây giờ là khoảng 10 giờ tối và cuối cùng thì trời cũng tối hẳn nha. Còn đây á là nơi mình ở nha mọi người, không phải là khách sạn đâu mà là nhà dân nha. Chỗ của mình ở thì nằm trong một cái khu dân cư điều hiu. Ở đây có một cái bảng có chó dữ. Còn bên đây thì có bảng là có camera. Quá nhiều cảnh báo luôn. Mình nghĩ là khu này phức tạp nha. Thật ra là trong này không có con chó nào hết á. Hết để cái bảng có chó dữ như vậy thôi, để dành thù người ta. Khi mà đi vào trong và leo ngày càng lên cao á, thì mình thấy nguyên cái tuổi thơ từ nhỏ đến lớn của chủ nhà luôn. Chỗ mình thuê ở ké là một cái phòng gác mái nha, nên rất là dễ đụng đầu luôn. Được cái là ở đây có một cái cửa sổ trời nè, view nóc nhà. Ok, còn đây là phòng của mình nha. Cái giường thì nhỏ nhắn và ấm cúng, nhưng bù lại thì vẫn cứ là dễ đụng đầu. Còn bây giờ thì đi ngủ thôi. Mới có 3 giờ mấy sáng mà mình dậy làm cái gì vậy trời? Có lẽ là cơ thể mình biết á là ở Việt Nam đang sáng nên nó dậy. Ok, thì bây giờ chúng ta tiếp tục đến với chương trình những món đặc sản của Pháp nhưng mà có liên quan đến Việt Nam. Và đó chính là bánh mì nha mọi người. Đây là một cái tiệm gần nhà mình nè. Bên trong đây có bán rất nhiều loại bánh luôn. Mình thấy là loại nào cũng có hết á. Nhưng cái mà mình quan tâm nhất chính là bánh mì kẹp. Hello, I want this. Hot please, madam. Yeah. You want it hot? Yes. How many, madam?
phái. Thank you bạn ơi. Thank you, merci beaucoup. Ồ, kiến thức mới đã được tiếp thu. Thì ra người Pháp vẫn có ăn bánh mì kẹp nha. Mình thấy rất là nặng luôn. Bây giờ thì màn quan trọng nhất đã đến. Ăn thử. Cứng quá, cực kỳ khó nhai luôn á. Cuối cùng cũng nuốt được. Trong đây thì mình thấy topping là cà chua và cải. Còn cái này là thịt heo mọi người. Ăn không ngon cho lắm. Nó không có đậm đà như bánh mì Việt Nam đâu. Khi mà xé ra thì mình thấy là trong đây rất là đặc ruột luôn. Rất là lạc luôn. Theo như mình biết á, là các cụ hồi xưa á, là chế biến lại là bánh mì sẽ bỏ thêm một tí đường, không nhiều lắm, để dành cho bánh mì nó có hậu ngọt, và trộn thêm một cái bột hình như là bột gạo nữa, xốp hơn, dễ ăn hơn. Còn bánh mì này quá đặc ruột luôn, ăn một cái muốn tràn bán họng luôn á. Bởi vì tại sao nãy giờ mình cầm mình thấy nó nặng, ra là như vậy. Đã có bánh mì thì chắc chắn phải có cà phê sữa đá rồi ha. One lít please. With milk. Yes, with milk. You have ice? Ice. Ice. Mình chụp sẵn cái hình và đưa cho chị luôn, nên mua thì cũng dễ. Ok, bây giờ chúng ta đã có combo ăn sáng đầy đủ của người Pháp rồi. Cái cà phê này thì mình kêu chị là bỏ thêm đá nha, cho giống Việt Nam. Chứ người Pháp có vẻ như là không thích uống với đá. Chắc là xứ lạnh đó mọi người. Nó đắng đắng mà nó dảo dảo sao á, nó không có đậm nha. Để mình thử cho thêm tí đường xem sao. Hy vọng lần này sẽ ngon. Vị thì ngọt hơn nhưng mà nó vẫn là cứ dảo dảo sao á. Đúng luôn, mình có lướt TikTok này nọ á, mấy người phương Tây nói là cà phê Việt Nam rất là đậm đà. Bởi vì nên cái gu của mình hay là gu của mọi người á, không có uống cà phê dảo như thế này được, không ngon lắm. Giải khát thì được. Mà có điều thú vị ghê mọi người, tại sao lại có những cái quán cà phê mà nó không có ghế để ngồi ta, phải đứng uống như thế này. Được uống cà phê, được ăn sáng mà còn được đứng tập thể dục nữa, quá đã. Mọi người à, mình không nghĩ có người chơi đến mức như vậy luôn á. Bạn nào mà đang ăn cơm á thì bỏ tô cơm xuống nha. Thật là ghê gớm, nghĩ sao mà lại có đứa nó mà ở ngay chỗ cái ghế ngồi của cái trạm dừng chờ xe bus. Không ngờ cái mức độ văn hóa này đến mức này luôn á. Khứa nào vậy? Sẵn đang ở gần đây á thì mình ghé qua cái nhà thờ Đức Bà Paris xem thử như thế nào nha. Các bạn nghe tên có quen không? Ở Sài Gòn cũng có một cái. Đây là phiên bản big size nha. Nó được xây dựng vào năm 1163, mất gần 200 năm mới xây xong á. Nó bị cháy vào năm 2019. Bây giờ chỉ có một số chỗ cho tham quan thôi, còn lại thì vẫn đang tu sửa. Ở đây thì mình thấy mọi người rất là đông luôn, chụp ảnh rồi ngồi ăn uống. Mình nhìn mình tưởng đâu cái chợ luôn á, đông cực kỳ mọi người ơi. Ở phía trước nhà thờ á thì mình thấy có một số ổ khóa người ta treo rải rác ở đây. Có vẻ như là ổ khóa tình yêu. Cái này mà gặp mấy bà dây chai là 5 phút thôi, không còn một ổ luôn. Trái tim màu hồng mới chịu chứ. Đến lúc kết thúc tình yêu của hàng khứa này rồi. Hồi nãy giờ đi ngoài đường mình để ý á, là một số đoạn đường bên Pháp á, họ sẽ lót đá luôn. Má ơi, kiểu này chạy xe là hơi căng á, nhiều khi nó tưng muốn văng cục BD luôn mọi người. Bà nhớ là phải lấy lại cái máy quay nha. Ở bên Pháp mình nghe nói là cướp giật nhiều lắm. Sau khi đi một hồi thì mình phát hiện ra một tiệm Việt Nam. Wow, trong menu có bánh mì nè. Vừa hay là mình đang cần so sánh với bánh mì hồi nãy luôn. Ok, bây giờ thì vào ăn thử. Và sau khoảng 5 phút thì đây là bữa ăn của mình. Y hệt như hồi sáng luôn. Ly là cà phê sữa đá. Đúng rồi nè, lạnh ngắt luôn. Bọt này nọ y hệt cà phê sữa đá Việt Nam luôn nè. À quên, cái này là cà phê sữa đá Việt Nam mà. Hương vị đắng, pha lẫn cùng sữa. Trời, nó đã kìa. Đây là bánh mì gà xả. Mình thấy nó cũng bự ngang ngửa như cái ổ hồi sáng vậy á. Người ta có câu là bánh mì Việt Nam bỏ bất cứ topping nào ăn cũng ngon. Topping gà viên này ngon. Mình thấy trong đây là có đồ chua nữa nè, salad này nọ, ăn đã thật sự. Tuy nhiên, người ta nói là nhập gia phải tùy tục. Cái ổ bánh mì này giống khoảng 80% so với hồi sáng. Tóm lại là vừa Việt Nam cũng vừa Pháp luôn. Mà công nhận ông cha ta hay ghê luôn á, lấy cảm hứng cái món bánh mì qua bên Pháp, cạnh tranh với chính người Pháp luôn. Nhiều tiệm cực kỳ luôn á mọi người. Cũng như bao quán ăn Việt Nam khác, họ cho mình nguyên một cái bình nước chà bá luôn. Nói chung người ta hay nói là không đâu bằng quê nhà, đúng luôn, không có tính thêm tiền đâu, chắc vậy. Ồ, ở đằng đây có một cái xe khá là lạ luôn mọi người. Theo như mình thấy hình như là xe xích lô phiên bản Pháp vậy á. Để mình lại hỏi giá thử nha. Taxi? Taxi, yes. Eiffel Tower? Wow, mắc quá mấy bạn ơi. Ok, thank you.
Nhìn cái giá xong á thì bây giờ mình cảm thấy yêu đi Tàu hẳn ra luôn. Tiếp theo là cái này mới hấp dẫn nè mọi người. Bây giờ thì mình sẽ đi tham quan bảo tàng lớn nhất thế giới. Đó chính là bảo tàng Louvre. Wow, trong đây thì rất là đông người luôn. Và họ còn để sẵn bản đồ ở hành lang luôn nè. Thật sự là diện tích của nó quá lớn. Và mình đến đây để xem thử bức tranh Mona Lisa ở ngoài đời sẽ như thế nào. Trong đây thì mình thấy cái gì cũng có hết á. Khi tiến vào sâu hơn thì mình thấy mấy cái phòng này trông không giống như là bảo tàng cho lắm. Và đúng luôn, nơi đây hồi xưa từng là hoàng cung nha. Nhìn cái trần nhà này là má ơi luôn. Rồi khi đi tới bên đây thì mình lại thấy có 2 cửa là sao ta? Thôi kệ, nhắm mắt đi đại đi. Thật sự là nó quá rộng luôn. Người ta nói là phải đi tầm 2 đến 3 ngày mới hết. Khủng khiếp thật sự mọi người ơi. Ở đây nó y như là mê cung vậy á. Và mình nghĩ là bảo tàng này cố ý để Mona Lisa ở chỗ mà nó khó tìm cực kỳ, nó dành tản người ra. Đúng. Các hiện vật ở đây thì rất là đa dạng luôn. Từ việc Pháp cướp được từ thuộc địa, rồi mua bán và sưu tầm này nọ. Nên cái gì cũng có hết á. Đây. Có mặt bả rồi. Nó chỉ mình là đi hẳn nha. Và có vẻ như đúng luôn. Vì ở đây có treo rất là nhiều tranh luôn. Và đặc biệt nhất chính là bức tranh Mona Lisa. Sau bao nhiêu gian khổ, từ niềm hy vọng bây giờ biến thành thất vọng mọi người ạ. Không thể là gần được, quá là đông. Vì không lại gần được nên người ta đứng từ xa chụp hình cho đỡ ghiền nha. Mỗi năm đã có hàng chục triệu du khách ghé cái viện bảo tàng này, thu tiền liên tục luôn. Có thể nói là đông top 1 thế giới luôn á mọi người. Khi về già thì ông Da Vinci qua Pháp ở, rồi vẽ bức tranh này và bán lại cho vua Pháp nha. Bởi vậy nên bây giờ là Pháp sở hữu bức tranh này là quá đáng đồng tiền bát gạo cho tiền nhang luôn rồi. Sau khi mà mình tham quan xong á thì ở ngoài bán đồ lưu niệm mọi người. Theo mình để ý á, là khoảng 90% là đồ Mona Lisa. Những người khác là không có tuổi với bả luôn rồi. Hiện tại á, là mình đang ngồi ở một cái nhà hàng ven đường. Và mình nghe trên mạng nói á, chưa ăn gan ngỗng vỗ béo là chưa đến Pháp. Bây giờ mình sẽ gọi ăn thử nha. Mà trong menu này cái nào là gan ngỗng vậy? Sao nhiều dữ vậy? Sau khoảng 20 phút thì món của mình đã ra. Cái này là gan ngỗng, bánh mì ăn kèm, mứt sung và xà lách. Các bạn à, cái dĩa này giá 30 euro, tức là 900.000 á. Mình vừa nghe giá mình té ngửa luôn. Hy vọng là đáng đồng tiền bát gạo. Thử nè. What? Cái vị gì vậy trời? Đầu tiên nha là mùi của chao. Còn thứ hai là nó khá là béo luôn. Còn thứ ba là nó y như là cái vị linh mang vậy á. Lần này thì mình thử trét mứt lên nè. Lại tiếp tục thử xem. Vị y hệt như hồi nãy vậy á. Chỉ khác là nó thêm ngọt thôi. Kiểu như ăn cái này nó béo á mọi người. Nên thường là chúng ta sẽ ăn với bánh mì. Thật sự là mình không muốn móc phốt cái bánh mì ở đâu. Nó cứng như đá vậy á. Ây da. Xin lỗi nước Pháp, nhưng thật sự món này mình thấy không ngon. Vì đây là món cực kỳ lâu đời luôn. Có thể là do khẩu vị của mình khác. Và cách người ta làm ra gan ngỗng thì nó cũng hơi kinh đó mọi người. Kiểu như là ép cái con ngỗng á, nó ăn liên tục luôn. Để dành người ta hay nói là gan nhiễm mỡ á, là người ta chỉ lấy một cái duy nhất thôi, là gan của nó. Còn lại là nguyên cơ thể, họ không lấy. Nên mình nghĩ là mình không thích ăn món này cũng là tốt thôi. Mọi người ơi, tin chấn động. Mình thấy bầu trời này nó rất là nhiều vệt trắng luôn. Hồi lúc chỉ có 1-2 vệt thôi. Không lẽ là đàm phán thất bại và Iran với lại Mỹ, Israel gì đồ giao lưu tên lửa. Tiếp tục là một bữa sáng bình thường của mình tại Pháp. Mọi người cũng siêng tập thể dục ghê ha. Còn cái xe này thì... Còn phía bên đây là một người vô gia cư. Nhìn ngủ lạnh tội ghê luôn. Bây giờ thì mình sẽ ăn thử một món mà người dân Pháp lúc nào cũng cầm theo để ăn ngoài đường hết. Đó chính là bánh mì baguette nha. Không phải là cái bánh mì kẹp mình từng ăn đâu. Mình thấy tiệm này có bán nè. Có khá là nhiều loại khác nhau trong đây. I want to buy one baguette. Thank you madam. Wow, very big. Bự khổng lồ mấy bạn ơi. Oh my god, cái này là Hượng Phương Bảo Kiếm luôn rồi. Chó. Ủa? Gì vậy? Sao dài dữ vậy anh trai? Nhìn chung thì nó cũng giống bánh mì Việt Nam á mọi người. Sao đặt ruột dữ vậy? Hồi nãy mình cắn miếng hơi to, nhưng thật sự mà nói thì nó quá là đặt ruột luôn. Nó chỉ thơm hơn thôi chứ không khác gì bánh mì hôm qua hết á. Công nhận ông bà ta hồi xưa hay thiệt. Không bao giờ ăn bản gốc hết á. Món nào cũng phải là chế lại để dành cho phù hợp. Mình chưa bao giờ thấy ăn cái món nào mà giống Pháp.
Hiện tại thì mình đang ở một cái khu gọi là Boskeno. Và hồi nãy giờ mình tìm hiểu thì nó là đào Nhật Bản luôn. Có nghĩa là người Pháp qua bên Nhật đem đào về trồng ở đây. Mọi người tham quan rất là đông luôn. Cái gì mà nằm chiêu, rồi dắt chó đi dạo. Có bà chị kia đi picnic nữa. Sau những giờ gọi là mệt mỏi ở thành phố á, thì được ngồi ở đây. Trời ơi, nó chill kìa. Ồ, mình phát hiện ở đây là có một đống nhà vệ sinh luôn. Và hoàn toàn miễn phí. Lần đầu tiên mình thấy luôn á. Ấm lòng thiệt chứ. Ok, bây giờ thì sử dụng thôi. Tiết kiệm vài euro. Đi đến đây á, thì mình thấy một đống xe đạp bỏ hoang luôn. Và tụi nó cũng không tránh khỏi kiếp nạn bị vé bậy. Rồi bây giờ thì đút điện thoại vào, quét mã. Ok, đã thành công. Cái xe này thì còn có chỗ để dắt điện thoại để dành xem Google Maps nữa. Nhưng mà nó lạ lắm. Bây giờ thì Google Maps đã có. Ok, đẩy ra chạy thử thôi. Khúc này thì có cả đường riêng cho xe đạp nữa, nên chạy khá là đã luôn. Được cái là xe này có trợ lực điện á mọi người, nên chạy rất là nhẹ luôn. Ok, tới rồi. Theo quy định thì mình phải chạy xe vô cái bãi đậu xe như thế này thì mới hợp lại nha. Bây giờ thì mình xem nó bao nhiêu tiền đây. Tốn 9,64 euro. Trời ơi, biết gì hồi nãy mình bắt taxi đi cho nó lẹ. À, hình như là taxi nó còn mắc hơn nữa. Bởi vì nên giá này gọi là rẻ rồi. Rẻ ở Pháp thôi nha. Mọi người ơi, mình mới tìm được một khu cực kỳ thú vị luôn. Cái này gọi là chợ Việt Nam nha. Nhìn cái bảng hiệu nè, quá trời tiếng Việt Nam luôn. Và ngay cả mấy cái tranh graffiti trên tường cũng liên quan tới Việt Nam nữa. Vẻ đẹp thật sự. Bây giờ mình sẽ vào trong xem thử là người ta bán cái gì nha. Khi vào trong thì mình thấy y như là một cái siêu thị ở Việt Nam vậy á. Gần như tất cả đều là đồ Việt Nam. Đi đến phía bên này thì mình thấy có cả gạo nữa nè. Rồi trái cây này nọ. Nhìn cái giá thì hết hồn luôn. Cảm giác y như là ở Việt Nam vậy đó mọi người. Tại vì ở đây toàn là người Việt. Ở đây mình có mì hảo hảo không chị? Hình như còn ít trên lầu. Và đúng như chị nói luôn, có mì hảo hảo nhưng mà có vẻ như là không có phiên bản huyền thoại rồi. Chỉ có mấy cái loại gà như thế này thôi. Ồ, ở đây có trà xanh không độ nữa nè. Quả đã, thèm bữa giờ luôn. Ở bên Pháp uống toàn cái gì đâu không à. Giờ sang tận Pháp quay vlog à? Dạ, đi qua du lịch thôi anh ơi. Ngày xưa anh hay xem mình. Cái này mua 1 tặng 1 á. Thật, mua 1 tặng 1 luôn. Nhưng mà khoan, 12 tháng 4 mới qua 1-2 ngày. Là tức là hết hạn á hả? Không sao, em liều luôn, em chơi luôn. Không sao, chị guarantee cho em luôn. Được chị bảo kê thì chắc chắn phải lụm thêm rồi. Đây là tất cả những món mà mình đã mua nha. Hảo hảo này thì 0,48 euro. Còn riêng cái trà xanh thông độ này nè, 2,2 euro một chai. Oh my god. Nhưng bù lại thì mình được khuyến mãi thêm một chai. Để xem khi mà nó có giá cao thì nó có ngon hơn Việt Nam hay không. Ngon, chứ không phải là hư nha. Thật sự là mình vẫn còn chấp niệm cái bít tết đó mọi người. Hồi lúc ăn bít tết nó không có đúng điệu lắm. Còn bây giờ lại tiếp tục ăn bò bít tết. Tiệm này là chuyên về bò bít tết đó mọi người. Khi mà mình tiến vào trong thì mình thấy khá là đông luôn. Còn đây là phần ăn của mình vừa gọi. Trời đất ơi, cái dĩa bành kỳ nái luôn. Giá 20 euro. Lần đầu tiên mình thấy cái món ăn gọi là đáng đồng tiền bát gạo mọi người. Khoai tây một đống, salad, một miếng thịt siêu to khổng lồ. Còn cái này là cái gì đây? Có vẻ như là sốt tiêu đen. Bò này mình kêu chị chủ là làm medium rare, tức là chín vừa. Sau khi mà ăn đến món này á, mình đánh giá là người Pháp ăn rất là lạc luôn mọi người. Ngay cả nước uống thì mình cũng để ý là người Pháp uống cũng lạc nữa. Bởi vậy luôn luôn á là có 2 cái như thế này, một cái là tiêu còn một cái là muối. Đó, cứ xịt. Bây giờ thì thử lại nè. Ok hết rồi. Để mình chấm thử cái nước sốt này xem sao. Được. Bò né ở Việt Nam thì mọi người đã quá quen thuộc rồi đúng không? Còn bò né ở Pháp á, lúc nào cũng phải có một mớ salad rồi khoai tây một nồi ăn kèm. Công nhận là các cụ nhà mình hay thiệt. Kiểu như là ăn cái bít tết này nè, thấy không hợp á, nên biến tấu là thành bít tết phiên bản Việt Nam. Đó chính là bò né ăn ok hơn nhiều. Chứ mà mình nghĩ là mình không phù hợp với lại cái bít tết này đâu. Ăn chơi thì được thôi. Mình vừa ăn bít tết xong thì mình đi ra ngoài đây mình hết hồn luôn. Mọi người đang ăn ở ngoài nắng. Ở trong có một đống ghế nhưng không ngồi ta. Mình mới đứng ở đây khoảng tầm 30 giây thôi là nghe nóng đầu rồi. Họ ngồi ở đây cả tiếng đồng hồ rồi đó. Quái giặt thì chứ. Mình để ý ở bên Pháp á,
Màn hình rất là kỳ lạ luôn, không phải là cái màn hình tivi đâu mọi người. Ví dụ như cái bảng quảng cáo này nè, nó kiểu như là một tờ giấy trong đó, và sau đó nó được lập trình khoảng vài chục giây, nó sẽ kéo cái tấm băng keo lên để dành ra một tấm hình khác. Quá là tiền hóng luôn. Sao Việt Nam mình không có chơi cái này ta? Nếu chơi cái này chắc là cải tiến lùi rồi. Mấy cái vạch trắng trắng này là xích chim á, chứ không phải là cái gì đó bụi đâu. Xe ô tô là bị dính chưởng nhiều nhất, ngay cả mấy ngôi mộ mà nó còn không tha. Đó là lý do vì sao mình lại thấy nhiều chim bồ câu ở Pháp. Ngoài chim bồ câu ra thì còn một vấn nạn mà mọi người đã biết rồi đó, chính là vẽ bậy nha. Từ thùng rác cho đến bờ tường, và ngay cả trong thang máy, và trạm dừng chờ xe bus, và cả nhà văn của người ta mà nó còn không tha nữa. Có camera thì cũng phải chịu thua thôi. Để biết vì sao là người ta lại thích vẽ bậy đến như vậy á, thì bây giờ mình sẽ bắt xe đến khu Montmartre để tìm hiểu nha. Đây là nơi mà Picasso và Van Gogh từng làm việc nha. Ở trên đường là mình thấy người ta bày bán rất là nhiều loại tranh ảnh khác nhau, nhìn chất lượng ghê luôn. Còn đây, xin trân trọng giới thiệu đến các bạn là nơi những họa sĩ graffiti đường phố vẽ tùm lum tùm la hoa lá hẹ. Và cái đặc biệt nhất á là không có lấy tiền. Quá tuyệt vời luôn, hy sinh vì nền nghệ thuật, vẽ tùm lum tùm la lằng ngoằng như thế này. Và ở gần nơi này thì mình thấy có một cái dốc cầu thang rất giống Đà Lạt luôn. Phía bên trên thì có nhà thờ Sacré-Cœur. Còn hàng rào bên ngoài thì có rất là nhiều ổ khóa được treo luôn. Ôi má ơi, nhiều quá. Có ghi tên trên ổ khóa nữa nè. Và nguồn gốc của đám ổ khóa là từ đây, chính là mấy cái sạp bán dạo như thế này nè. Để mình hỏi giá xem người ta bán bao nhiêu một cái nha. Tự nhiên ông anh này đưa cho mình thêm cây viết. Thì ra là để ghi tên. How many? 10. Wow, 10 euro mọi người. Thank you. Mình vừa từ chối và bỏ ổ khóa ra thì ông anh thay đổi thái độ liền. Ổng giảm một phát 50% luôn. Rồi cuối cùng thì giá thật sự của nó là bao nhiêu ta? Còn bây giờ thì mình sẽ đến quận 13 nha. Nơi đây có thể nói là rất nhiều người Việt Nam luôn. Mình thấy là có quán Nhật, quán Thái nè, quán Việt Nam nè. Bây giờ mình sẽ vào mình kiếm cái gì đó mà nó ngon ngon ăn. Sau một hồi suy nghĩ thì mình quyết định sẽ đi ăn phở nha. Đây là tiệm Ngọc Xuyến Sài Gòn. Có khá là đông người ăn luôn. Ok, bây giờ thì vào ăn thử xem hương vị có giống ở Việt Nam hay không. Sau khi xem menu thì mình đánh giá các món ăn là đa dạng nha. Em gọi món anh ơi. Sau khoảng vài phút thì tô phở của mình đã ra. Nhìn y như Việt Nam luôn. Từ cọng bún cho đến thịt và bò viên. Còn đây là dĩa rau nè. Nhưng quan trọng nhất vẫn là hương vị. Mình thử tất cả các loại luôn nha. Ăn được. Y như ở Việt Nam vậy á. Đừng có ai quan tâm cái thứ dính trên miệng mình nha. Tuy nhiên, với cái khẩu vị của mình á thì hơi mặn một tí. Có lẽ là bán chủ yếu cho người châu Âu ăn. Thật sự là rất nhiều thịt luôn á. Mình ngồi mình ăn nãy giờ không hết luôn. Ở châu Âu giá rau mắc hơn giá thịt. Hello. Chào cả nhà. Mình thấy là mấy anh nhân viên rồi anh chủ này nọ kêu mình vô quán review. Bây giờ mình sẽ đi vô xem thử nha. Đây, nước mía, nước Việt Nam. Ủa? Gì vậy? Mình tính vô quay đầu bếp nấu ăn, nhưng mà ông lại dắt mình ra xay nước mía. Rồi, xin mời. Nước mía này biết đâu qua không? Ở đâu anh? Ở Việt Nam qua. Wow. Ở Tây Ninh qua màu mới đẹp. Wow, giống y như nước mía luôn. Này cho miếng tắc nữa nè bạn. Rồi em cảm ơn nha. Cuối cùng thì mình đã hiểu, ai nói ở Pháp không có gì là miễn phí. Đây, miễn phí đây. Thơm mùi nhang quá. Hồi lúc mà mình chưa đến Pháp bao giờ á, mình nghe Pháp là kinh đô của nước hoa. Và đúng như vậy luôn. Thường là đi xe bus này nọ rất là hôi. Nhưng mà ở Pháp thì không nha. Mình phải công nhận là Tháp Eiffel lúc nào cũng đông hết á. Bây giờ trời tối mình thấy càng đông hơn nữa. Chỗ này kiểu như là có một cái quảng trường trống á, nên mọi người bu vào chụp ảnh này nọ và vui chơi. Tiếp tục là mấy ông bán dạo, rồi mấy món đồ chơi mà nó quăng lên sáng sáng rồi chụp y như Việt Nam vậy á. Phải công nhận là cái tháp này nó kéo rất là nhiều du khách từ khắp nơi trên thế giới về đây. Trong đó chắc là có mình luôn á. Nhưng ít có ai biết rằng là lúc mới xây thì người dân Pháp không thích cho lắm, nên đòi là phải gỡ bỏ trong vòng 20 năm. Nhưng mà được cái là trong lúc chiến tranh á, họ dùng cái đỉnh tháp làm cái trạm phát sóng. Nhờ vậy nên nó tồn tại được đến ngày hôm nay. Chúng ta tiếp tục hành trình tìm về cội nguồn của những món ăn mà ở Việt Nam hiện tại. Món bánh lăng Pháp này tên là creme caramel gì á. Mình tạm đọc như vậy thôi nha. Chắc chắn là đọc sai rồi, các bạn thông cảm. Wow, nhìn cũng giống Việt Nam phết. Ủa? Trời ơi, nó ngọt dữ vậy.
Thật sự mà nói, ăn cũng gần giống Việt Nam nha, gần giống. Mình có thể nghe được là mùi trứng, béo nhẹ nhàng, nhưng mà ngọt thì cực kỳ gắt luôn. Ở đây là không chê đá gì luôn á. Và mình nghe nó bột bột sao á mọi người. Thường là ở Việt Nam là nó mịn màng lắm. Má ơi, nó ngọt. Giờ mình biết tại sao là Việt Nam bỏ đá rồi. Thì cái bánh này ngọt nè, bỏ đá vào nó sẽ lỏng nước ra, nó lạnh lạnh ăn ngon hơn. Và dĩ nhiên rồi, nó thiếu cà phê. Và thật sự thì cái món bánh lăng Việt Nam rất là nổi tiếng luôn nha. Mấy người Trung Quốc với Hàn á, qua ăn nhiều lắm. Qua mua cả đống đem về luôn. Hôm nay là buổi sáng cuối cùng của mình ở Pháp. Và đừng hỏi tại sao mình lại ăn mì. Vì vật giá ở Pháp quá cao. Mình chi tiêu gọi là lố ngân sách luôn á. Bây giờ là húp cái mì, tiết kiệm mọi người ơi. Tại vì bây giờ là mình sẽ còn qua mấy nước khác nữa. Ví dụ như là Bỉ nè, Hà Lan nè. Nên các bạn nhớ là đón xem nha. Và đừng hỏi tại sao mình lại ăn trong một cái hộp miếng. Mình mới lụm được có con khứa nào dục. Tại vì ở đây người ta không có ăn tô mọi người. Mình mở tủ ra chỉ thấy dĩa. Ok, bây giờ thì mình lên đường sang Bỉ và Hà Lan đây. Các bạn nhớ đón xem nha.